Kiểm tra an ninh đã xong, kiểm tra hộ chiếu hoàn tất, uống một tách cà phê, xem một cuốn tạp chí từ cửa hàng miễn thuế và cuối cùng sau khi chờ đợi tôi đã được lên máy bay. Bây giờ tôi phải thắt dây an toàn mong máy bay cất cánh thuận lợi và khoảng 40 phút sau tôi nghe thấy giọng nói êm ái nhất thế gian. Anh dùng gà hay cá? Nhưng dường như câu hỏi chính xác hơn đó là nên ăn hay là không nhỉ? Tôi phải thừa nhận rằng mình là một fan cuồng của thức ăn trên máy bay. Nhưng bạn thấy đấy, anh bạn của tôi thì không hề. Chúng tôi đã tranh cãi với nhau nhiều đến nỗi lạc cả giọng về chất lượng và hương vị của thực phẩm hàng không đấy. Thành thật mà nói, một ngày nọ, nó khiến tôi trở nên điên tiết và quyết định tìm hiểu mọi thứ về các bữa ăn trên máy bay xem thế nào. Hóa ra là các công ty hàng không đã lên kế hoạch cho tất cả các bữa ăn trước một năm cơ đấy. Và khi nói về kế hoạch, ý tôi là họ đếm từng quả cà chua bi mà sau này bạn sẽ tìm thấy trong món salad của mình. Bạn có thể đã nghe câu chuyện nổi tiếng về hãng hàng không American Airlines khi họ đã tiết kiệm được tới 40.000 đô la chỉ bằng cách giảm mỗi khẩu phần một quả ô liu còn con thôi đấy. Ôi chà, đúng là quản lý kiểu Mỹ có khác. Và nếu cho rằng những thức ăn này chỉ bao gồm các món đông lạnh được nấu trước cả tháng thì hãy nghĩ lại đi. Ấy, đợi chút, khoan nói đã, đợi tôi trình bày xong nhé. Đương nhiên số thức ăn này không thể được chuẩn bị trên máy bay đâu, bởi vì rõ ràng là không hề có không gian để làm chuyện đó. Ngoài ra, chắc chắn là có những tiêu chuẩn an toàn đặc biệt, ví dụ như không được mang dao sắc nhọn hoặc nhóm lửa trên máy bay. Đúng rồi, thức ăn trên máy bay được chuẩn bị ở mặt đất, cách sân bay không xa lắm. Các công ty lớn chuyên cung cấp thực phẩm trên máy bay, chẳng hạn như LSG Skychef, có thể sản xuất 15.000 ổ bánh mì trong vòng 1 giờ và hơn 30.000 miếng sandwich mỗi ngày đấy. Và đừng quên nhé, họ làm việc 24 giờ một ngày, 365 ngày một năm. Điều bất ngờ hơn với chúng ta, những hành khách dễ tính, đó là hầu hết các món ăn đều được chuẩn bị bằng tay đấy, tuy một số quy trình đã được tự động hóa. Chẳng hạn, họ nói rằng LSG Skychef chi nhánh Frankfurt đã thuê 2.075 nhân viên để nấu 85.500 bữa ăn mỗi ngày. Ngoài ra, các thực đơn được làm mới liên tục theo xu hướng thực phẩm hiện đại nhé. Đồng thời, thức ăn trên máy bay của bạn cũng không tươi lắm đâu. Thông thường chúng được nấu khoảng 10 giờ trước khi đem lên phục vụ cho hành khách đấy. Tuy nhiên, những thực phẩm này không thể ăn ngay được sau khi rời nhà bếp ở dưới mặt đất. Mẹo ở đây đó là, giả sử món thịt gà thường chỉ được nấu chín khoảng 60% và bít tết thì cỡ 30% mà thôi. Sau đó, tất cả các thực phẩm được làm lạnh trong tủ chứa chuyên dùng và được vận chuyển đến máy bay ở trạng thái rất đặc biệt, không đông lạnh hoàn toàn nhưng cũng không ăn được. Và giai đoạn cuối của việc chuẩn bị món ăn sẽ diễn ra ở trên khoang. Thật thú vị, những người chịu trách nhiệm tạo ra các món ăn thường kiểm tra chúng ngay khi đang ở trên máy bay trước lúc chúng được sử dụng đấy. Chà, có một lý do quan trọng cho điều đó. Khi đi máy bay, mũi của bạn bị khô đi vì độ ẩm rất thấp. Việc này cùng với sự thay đổi áp suất trong quá trình cất cánh và thậm chí là tiếng ồn liên tục từ động cơ phản lực sẽ khiến cho vị giác của bạn không còn như ở dưới mặt đất. Nói cách khác, bạn chỉ cảm nhận được không quá 30% hương vị của thức ăn thôi. Đó là lý do tại sao các đầu bếp phải bổ sung thành phần, chẳng hạn như thêm gia vị, thêm muối, thêm đường vào tất cả các món ăn họ nấu. Vậy nên bạn có nhớ món cánh gà ngon lành đã ăn trong chuyến bay gần nhất không? Bạn sẽ bị nóng như lửa đốt nếu ăn chúng ở trong phòng chờ trên mặt đất đấy. Nhưng hãy trở lại với khay thức ăn trên máy bay, bởi vì không thể lên khoang ngay lập tức, chúng sẽ đợi ở sảnh chờ riêng biệt. Không giống như phòng chờ của bạn đâu, nó lạnh cóng và trông như một chiếc tủ đá khổng lồ vậy. Sau đó, mọi chuyện tiếp theo phụ thuộc vào việc máy bay có cất cánh đúng giờ hay không. Nếu việc trễ bay được thông báo từ trước thì số thức ăn vẫn được giữ tại sảnh chờ. Nhưng nhỡ khi nó đã được vận chuyển lên máy bay thì sao nhỉ? Trong hầu hết các trường hợp, nếu bị trễ quá lâu, các hãng hàng không sẽ đổ thức ăn đi và yêu cầu công ty cung cấp thực phẩm tiến hành thay thế chúng. Ôi trời, thật là phí của. Nhưng tôi phải thừa nhận, thà làm như vậy còn hơn là bị ngộ độc giữa chuyến bay đấy. Bây giờ, giả sử rằng máy bay khởi hành đúng giờ, việc cất cánh diễn ra suôn sẻ và hàng trăm hành khách đang theo dõi các tiếp viên với đôi mắt thèm khát, theo đúng nghĩa đen luôn nhé. Đó là cách mà phi hành đoàn biết rằng đã đến lúc hâm nóng thức ăn. Không đâu, họ không cho các khay thức ăn vào lò vi sóng. Có thể là vì không có lò vi sóng trên máy bay. Thay vào đó, họ sử dụng lò nướng đối lư với quạt thổi khí nóng vào thức ăn. Cách này giúp làm nóng thức ăn khá nhanh đấy, trong khoảng 20 phút thôi. Khi bữa ăn được hấp trong lò,
tỏa ra hương thơm khiến bạn thèm nhỏ dãi thì đây là lúc gọi đồ uống. Chà, tôi chưa bao giờ uống nước ép cà chua trên mặt đất. Nó có phải là gu của tôi đâu. Còn trên máy bay, ôi trời, cho tôi 2 hoặc tốt hơn là 3 ly nhé. Và nhìn xem kìa, hầu hết mọi người xung quanh bỗng dưng có cùng tình yêu với thứ nước kỳ diệu này như tôi vậy. Thật ra không có gì bí ẩn ở đây hết. Như tôi đã nói, không khí trong máy bay rất khô. Nó khiến các xoang mũi bị mất cảm giác. Kết quả là bạn bắt đầu thèm đồ mặn và chứa axit đấy. Cuối cùng bạn nhận được thức ăn và bắt đầu thưởng thức nó. Sau khi bạn ăn xong vẫn còn một số bánh quy ở trên khay, nhưng bạn đã no lắm rồi và quyết định để nó như vậy. Sau tất cả, bánh vẫn chưa mở và chắc chắn là hãng hàng không có thể tái sử dụng chúng trên một chuyến bay khác. Thật không may, việc sử dụng bất cứ thứ gì hành khách để lại khay của họ là trái luật. Nó có thể dẫn đến các bệnh truyền nhiễm và các hãng hàng không không muốn điều này xảy ra. Đây là lý do tại sao số bánh quy này sẽ được hút vào một hầm ngầm đặc biệt và bị đốt cháy. Để tránh lãng phí không cần thiết như vậy, hãy chia sẻ bánh quy với người kế bên hoặc giấu chúng trong hành lý của bạn để ăn sau này nhé. Mặt khác, thật là bất ngờ khi tôi phát hiện ra rằng tất cả các dụng cụ dùng để ăn uống trong suốt chuyến bay, thậm chí những thứ bằng nhựa, đều được tái sử dụng đấy. Các công ty cung cấp thực phẩm chuyên chuẩn bị bữa ăn cho các hãng hàng không cũng có khu vực rửa chén khổng lồ, nơi họ chùi rửa và tiệt trùng đĩa, cốc và dao kéo. Điều thú vị ở đây đó là mỗi máy bay đều có 3 bộ đồ ăn. Một bộ được sử dụng trên khoang máy bay, bộ thứ hai đang nằm trong máy rửa chén và bộ thứ ba thì luôn sẵn sàng để thay thế những thứ bị mất hoặc hỏng. Và cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, tôi muốn cảnh báo một điều. Các công ty tuyên bố rằng thứ nước được sử dụng để làm đồ uống nóng là rất an toàn và đáp ứng đầy đủ tất cả các quy định cần thiết. Nhưng thực tế thì các bể chứa nước trên máy bay thường trở thành nơi tập trung đầy rẫy các loại vi khuẩn đấy. Ví dụ vào năm 2014, khi cơ quan bảo vệ môi trường kiểm tra nước lấy từ khoảng 300 máy bay, các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng 15% trong số tất cả các mẫu nước có chứa vi khuẩn coliform. Và bởi vì những vi khuẩn này thường được tìm thấy trong chất thải, nên chúng thường được sử dụng để xác định mức độ vệ sinh của nước đấy. Cần phải nói rằng ngày nay, sau khi các nguyên tắc và quy định mới chặt chẽ hơn được đưa ra, thì tình hình đã được cải thiện một cách đáng kể. Tuy nhiên, theo thời gian, các đợt kiểm tra thường xuyên đã chứng minh rằng chất lượng nước trên máy bay thương mại vẫn là một vấn đề nan giải. Nếu bạn vẫn còn lo lắng, thì việc đun sôi nước sẽ tiêu diệt tất cả các mầm bệnh có thể chứa trong đó đấy. Nhưng như người ta thường nói, phòng bệnh hơn chữa bệnh. Đó là lý do tại sao tôi luôn cố gắng nạp khẩu phần caffeine hàng ngày của mình tại phòng chờ trước khi lên máy bay. Bạn thích những bữa ăn trên máy bay hay muốn mang theo thức ăn của riêng mình? Hãy cho tôi biết trong phần bình luận bên dưới. Nếu đã học được điều gì đó mới mẻ hôm nay thì hãy cho video này một like và chia sẻ nó với bạn bè nhé. Hãy luôn đồng hành cùng soi sáng nha.